Hello, xin chào cả nhà. Nên tự tin thông báo với cả nhà Nên đã chinh phục được đèo Khao Phạ. Hello, xin chào cả nhà đến với vlog tuần này của Nên nha. Thật sự vlog tuần này Nên rất là háo hức giới thiệu đến cả nhà hai địa điểm trong hành trình tại Mù Căng Chải mà Nên đã có một trải nghiệm rất là thú vị. Thứ nhất là chúng ta sẽ chinh phục đèo Khao Phạ, một trong tứ đại đỉnh đèo của vùng núi phía Bắc. Hai nữa cả nhà sẽ cùng với Nên chinh phục sống lưng khủng long. Đây là một trong những nơi có thể nói là cao nhất tại Mù Căng Chải để cả nhà có thể khám phá được toàn cảnh 360 độ khu này. Và bây giờ không để cả nhà chờ lâu nữa, bắt đầu vào vlog luôn nha cả nhà. Hello, xin chào cả nhà ơi. Nên đang có mặt tại lưng chừng của đèo Khao Phạ ha. Thì đây là một trong những đèo rất là đẹp. Thì ở trên kia là từ cái chỗ mà Hello Mù Căng Chải cả nhà, nếu mà cả nhà chạy lên tới đây á là nó tầm khoảng 20 cây số. Thì ở đây là nó có một số hoạt động, ví dụ như là dù lượn hoặc là địa điểm check-in rất là thú vị ở trên đó. Nhưng mà mới chạy nửa đường thôi cả nhà, lạnh quýu luôn, lạnh cực kỳ lạnh luôn, 17 độ. Nhưng mà cảm giác như mình lên núi cả nhà, cái lạnh nó như thấu xương luôn, nó lạnh hơn bình thường nên phải đổi đồ luôn này cả nhà. Nãy đi mặc đồ kia tại vì ngày hôm qua tới đây thì thấy nó mát mát thôi, nhưng mà lên tới đây quá lạnh luôn cả nhà. Nhưng mà sao nào, trời ơi đúng là sương mù dày bịch luôn. Ở đây sương khói mờ nhân ảnh nên phải đổi bao tay luôn này cả nhà. Hồi nãy đi mang bao tay là nó lòi những ngón tay ra ha, còn bây giờ đi mang bao tay là phải đầy luôn nè các anh nhìn nè, trời ơi tái mét luôn. Ok, nên sẽ mang bao tay và tiếp tục hành trình chinh phục đỉnh đèo Khao Phạ. Đèo Khao Phạ là đèo hiểm trở và dài nhất trên tuyến quốc lộ 32 với độ dài trên 30 km. Đèo Khao Phạ đi qua nhiều địa danh nổi tiếng như La Pán Tẩn, Mù Căng Chải, Tú Lệ, Chế Cu Nha, Nậm Có, ở độ cao từ 1.200m đến 1.500m so với mực nước biển. Đèo Khao Phạ là một trong những cung đường đèo quanh co và dốc đứng thuộc hàng bậc nhất Việt Nam, vượt qua đỉnh núi Khao Phạ, ngọn núi cao nhất vùng Mù Căng Chải. Vượt qua vùng đèo heo hút gió và mịt mùng sương phủ, lên cao gần 50 km nữa mới thấy thị trấn Mù Căng Chải. Từ thị trấn Mù Căng Chải đi tiếp chừng 40 km đường núi nữa là sang đất Than Nguyên, Lai Châu, hoặc theo chân những cô gái Mông đi ít nhất thêm chục km nữa mới tìm đến được những bản làng người Mông sinh sống. Đèo Khao Phạ cùng với đèo Mã Pí Lèng, Ô Quy Hồ hay đèo Pha Đin đã tạo thành Việt tứ đại đỉnh đèo Việt của vùng núi Tây Bắc. Hello, xin chào cả nhà. Nên tự tin thông báo với cả nhà Nên đã chinh phục được đèo Khao Phạ. Mà sau lưng Nên cả nhà thấy một cái bảng để Khao Phạ rất là lớn ha, và Mù Căng Chải Yên Bái ha. Thì ở đây cũng là địa điểm mà chúng ta bay dù lượn luôn cả nhà. Thì nếu mà cả nhà chạy thêm 4 km nữa sẽ tới ngay chỗ đỉnh đèo Khao Phạ luôn. Nhưng mà chỗ đó thì nó lại là cũng chỉ có biểu tượng của tượng đài liệt sĩ này nọ kia thôi. Nhưng mà địa điểm này mới là địa điểm người ta tập kết ở bay dù lượn ha. Thì đây là địa điểm nổi tiếng nhất về chỗ Khao Phạ này, về bay dù lượn. Thì Khao Phạ này cả nhà là một trong những đỉnh đèo mà có thể nói là chúng ta sương mù nhiều nhất ở cả nước Việt Nam luôn á cả nhà. Nên là khi mà người dân tộc người ta đặt chữ Khao Phạ này á, giống như là sừng trời á cả nhà, giống như là một cái sừng vươn lên tới trời xanh ha, nên có tên là Khao Phạ. Rồi thứ hai nữa là cái đỉnh đèo này nó nằm ở độ cao khoảng 1.500 đến 2.001 mét so với mặt biển. Đây là một trong những đèo rất là lạnh luôn ở nhà. Khi chạy tới đây rất là lạnh nha, với cái độ dài của cái đỉnh đèo nguyên một cái đèo Khao Phạ này chứ là khoảng 30 cây số ha. Thì cả nhà nếu mà cả nhà đã tới Mù Căng Chải rồi, nên khuyên cả nhà nên vượt cung đường. Nếu mà bạn nào mà lái xe thật sự giỏi nha, nên vượt cung đường này.
gọi là một đèo đầy sương á cả nhà, quá trời nhiều sương luôn. Đi xung quanh đây cả nhà thấy không, toàn là sương không à. Và ở đây cũng có một cái điểm người ta bán đồ ăn sáng và đồ ăn vặt cho cả nhà ăn, không có mấy chị em tập bán à. Nhưng mà đây cũng là một nơi mà rất nổi tiếng hiện tại, tới thời điểm hiện tại đó chính là Ba Dù Lượng cả nhà. Đây nè. Đây cả nhà nhìn xuống đây ha, đây là địa điểm để Ba Dù Lượng. Rồi ở đây hoa đào đã nở kìa cả nhà, xa xa hoa đào nở quá đẹp ha. Thì cả nhà nhìn đây ha, thì nó có nguyên một đoạn đường nữa. Đoạn đường này là để cả nhà đi xuống đèo nè. Ở xuống dưới, cái đây là nguyên thung lũng ha. Đây ruộng bậc thang hết luôn, nằm dưới này rất là đẹp. Thì đèo Khao Phạ, rồi La Bán Tẩn, rồi những ruộng bậc thang, mâm lớn mâm nhỏ, rồi đồi bóng ngựa, Tú Lệ là một trong những cái nơi mà khi mà cả nhà tới Mù Căng Chải Yên Bái, cả nhà phải check in nha. Đây là Dù Lượng mà người ta đã bay ở những cái địa điểm đó cả nhà, ví dụ như là Mù Căng Chải nè, Đà Nẵng nè, Hòa Bình nè, Đồi Bù Hà Nội nè, Hà Giang, Phìn Hồ, Trạm Tấu ha. Đó, thì nó sẽ thuộc cái nhóm này nè cái nhà, MBL người ta bay ha. Đó là mê bay lượn á, viết tắt từ mê bay lượn. Chị, cái như cái Dù Lượng này là bay vậy là giá sao? Đó, hôm nay là 1 người thì công với mình là nếu mà liên hệ thì liên hệ đâu? Là điện thoại đây hả? Ở đây người ta chạy lên. Rồi. Ok, tới đây thì nên hiểu hơn chút xíu cả nhà, tức là khi mà cả nhà bay tới đây á thì cả nhà Ba Dù Lượng á là nó sẽ gồm nguyên một combo, tức là Ba Dù Lượng có một hướng dẫn viên cho mình bay chung. Thứ hai nữa là cái vé để bảo hiểm tiền Dù Lượng là khi cả nhà có sự cố xảy ra accident á. Rồi thứ ba là một cái vé xe ôm ở dưới chở cái nhà lên, tại vì cả nhà nhìn đây nha, cả nhà bay á là cái nhà đầu đáp xuống xa xa dưới kia á thì bắt đầu người ta mới có xe ôm chở cái nhà lên. Thì cái hoạt động này là 2.190.000. Nhưng mà hôm nay á cả nhà Nên sẽ không bay Dù Lượng ở đây, tại vì thật sự ngày hôm nay Nên thấy rất nguy hiểm. Thứ nhất là sương mù quá nhiều, và thứ hai nữa là gió cũng khá lớn, nên là Nên đã quyết định là không bay Dù Lượng mà chỉ check in nơi này để gửi đến cả nhà thôi nha. Theo tiếng dân tộc, khi Khao Phạ có nghĩa là sừng trời. Đây là tên gọi nhằm ám chỉ sự hùng vĩ của cung đường đèo này. Vì thế mà đèo có tên Khao Phạ cũng tương đối dễ hiểu. Khi nhìn từ xa và nhìn từ phía trên cao xuống thì đèo Khao Phạ giống như một chiếc sừng mọc hướng thẳng lên tận mây xanh cùng những làn sương mù quanh năm phủ kín đỉnh đèo. Lễ hội dù lượn bay trên mùa vàng được tổ chức thường xuyên vào mùa lúa chín, thu hút hàng ngàn người lên với vùng cao Tây Bắc để được trải nghiệm cảm giác bay lượn trên bầu trời. Hơn nữa, điểm xuất phát của dù lượn càng khiến du khách trầm trồ, vì đó chính là đèo Khao Phạ, đến một trong tứ đại đỉnh đèo nổi tiếng bởi sự hiểm trở với độ cao khoảng 1.200 so với mực nước biển và quanh năm bao phủ trong màn sương mơ ảo của khói, của mây. Điểm bay dù lượn Khao Phạ, huyện Mù Căng Chải nằm ở độ cao hơn 1.200 m so với mực nước biển. Đây là một trong những điểm bay được đánh giá là đẹp nhất Việt Nam cũng như trên thế giới. Không phải ngẫu nhiên mà đèo Khao Phạ lại nằm trong 4 con đèo đẹp nhất, hùng vĩ nhất nhưng cũng đồng thời nguy hiểm nhất ở vùng Tây Bắc. Tuy chỉ dài khiêm tốn 30 km thôi và có phần lép vế so với những người anh em như ông Quy Hồ, Pha Đi Mã Bí Làng, nhưng 30 km đó lại là cung đường có thể đẹp nhất trong cuộc đời bạn. Hello, xin chào cả nhà.
sau thời gian di chuyển quá trời lâu luôn, và chạy rất nhiều những cái đường quanh co quằn quèo đầy rẫy sự nguy hiểm. Thì nên đã có mặt ở tới đây mà hỏi rất nhiều lần á, tại vì đoạn đường á cả nhà, ở những con đường mà ở trong những cái bản, những cái làng á, thì đường nào nó cũng giống như đường nào hết trơn á. Đường đan thì nó không có một cái đường lớn, không có đường nhỏ, cứ rẽ liên tục nên phải hỏi rất nhiều ha. Nếu như mà cả nhà đi từ ở ngoài theo hướng Gadia, bây giờ cả nhà suy nghĩ đơn giản vậy đi, cả nhà cứ lấy Gadia làm trung tâm nha, tại vì Mù Căng Chải á, Gadia là nó làm vị trí trung tâm luôn, thì cả nhà cứ lấy đó làm trung tâm. Nếu mà cả nhà đi từ Gadia thì cả nhà đi bằng con đường chính á, thì nó sẽ dễ đi hơn. Còn Ninh là đi từ ngã Ba Kim thì nó chỉ theo một con đường giống như một con đường làng vậy đó cả nhà, chạy rất là khó nha. Nhưng mà nếu mà cả nhà nào là nữ thì cả nhà nên chạy con đường mà quay về Gadia, dù nó xa hơn một chút nhưng mà nó là một con đường lớn an toàn cho cả nhà. Còn chớ cả nhà không có chạy con đường nhỏ này nổi đâu, rất nguy hiểm. Và thứ hai là một số con đường nó chưa làm xong nữa, chạy cái đường rất là dốc, nguy hiểm, đá rồi đất không à. Đó, thì đó là số lời khuyên cho cả nhà. Thì bây giờ bắt đầu cả nhà sẽ khám phá hành trình ngày hôm nay của Ninh, đó là lưng khủng long. Nhưng mà đổi lại cả nhà đi con đường bản á, thì cả nhà sẽ vượt qua rất là nhiều đoạn đường đẹp, rất là nhiều những cung đường cả nhà chỉ có thể trải nghiệm bằng cách chạy xe thôi, rất đẹp luôn cả nhà ơi. Đi lên ha. Tiền vé. Từ đây lên đó có tiền vé nữa hả? Có chứ. Bao nhiêu anh? Vé 20.000. Một vé 20.000. Ok. Cảm ơn anh. Cả nhà ơi, thì khi mình lên tham quan sống lưng khủng long á, thì mình sẽ tốn tiền vé nha, mỗi vé 20.000. Cả nhà sẽ đi con đường này lên nè. Thôi giờ bắt đầu lên cả nhà. Wow, đường này trồng hoa rất đẹp nha. Hoa này hoa gì vậy anh? Hoa. Tên gì? Tức là con biết tính là con bỏ con cò. Nói chung trên này những loại hoa đa phần không ai biết tên là hoa gì hết cả nhà ơi, mà rất đẹp. Rồi hoa thơm lắm cả nhà. Rồi hello cả nhà. Cả nhà thấy cái đường đi lên cái sống lưng khủng long không? Thôi, cái này giống như là mấy cục đá này nó tạo hình hài giống như là cái lưng của những cái chỗ điểm nhọn của con khủng long á cả nhà. Wow, đúng là thiên nhiên ha. Thì ở bên đó cả nhà, ở bên đó mới là cái đỉnh nha, ở bên đó mới là cái đỉnh của khủng long. Tới ngày hôm nay nên lỡ môi, mặt mày đang xì hết. Wow, hùng vĩ không cả nhà, quá hùng vĩ luôn ha. Rồi thì mình sẽ bước qua bên đó nữa là mới tới cái đỉnh nhất của cái lưng khủng long mà luôn cả nhà. Thì nên sẽ bắt đầu bước vào bển để giới thiệu đến cả nhà nha. Đoạn đường những cái đá nhọn rất là nhiều và trơn trượt ha, nên cả nhà nhớ cả nhà đi và cẩn thận nha. Và đặc biệt là cả nhà nào mà đi ở đây á, cả nhà nên mang giày thể thao nha, giày đi lội bộ leo núi gì đó thì cả nhà đi nha. Đặc biệt là những cái giày mà nó bám chắc á, để cả nhà đi cho nó an toàn ha. Nhớ đi lên đây đừng có giỡn nha cả nhà, tại xung quanh đều là vực thẳm hết, cả nhà đừng có giỡn, nên tập trung đi ha. Rồi nên đã bắt đầu tới đỉnh của cái con khủng long nè cả nhà ơi. Rồi đây
Đây là đỉnh con khủng long nha. Wow, đẹp quá cả nhà ơi. Có thể nói nó đẹp mà mình không tưởng tượng được luôn á cả nhà. Quá đẹp luôn cả nhà ơi. Nếu như bạn từng mê mẩn khi đọc các bài review chinh phục sống lưng khủng long Tà Xùa thì điểm đến này ở Mù Cang Chải nhất định sẽ không khiến bạn thất vọng. 3 ngày, khi chinh phục sống lưng khủng long Mù Cang Chải, bạn sẽ được chiêm ngưỡng cảnh sắc thiên nhiên đẹp đến nao lòng. Từ trên cao nhìn xuống, những thửa ruộng bậc thang trải dài đập vào tầm mắt khiến biết bao người phải thốt lên ngỡ ngàng. Chinh phục sống lưng khủng long Mù Cang Chải từ lâu đã trở thành niềm khao khát lớn lao của biết bao tín đồ đam mê khám phá. Đến với nơi đây một lần trong đời, bạn chắc hẳn sẽ càng mê mẩn phong cảnh tuyệt sắc của đất trời Yên Bái và thêm yêu vùng đất xinh đẹp này. Hãy thử một lần bước ra khỏi vùng an toàn, xách ba lô lên và chinh phục những thách thức khó nhằn nơi đây. Chắc hẳn khi nhắc đến sống lưng khủng long Mù Cang Chải vẫn còn đọng lại trong tâm hồn của người nhiều du khách khi đã có dịp đặt chân đến Việt Nam. Nơi đây mang trong mình những hình ảnh thửa ruộng bậc thang đầy màu sắc và sức sống, khiến mỗi du khách khi đặt chân đến đây đều cảm giác quen thuộc và thư thái. Sống lưng khủng long thuộc tỉnh Mù Cang Chải, một cao nguyên đồi núi hùng vĩ, quanh năm xanh mát, thảm thực vật phong phú, nằm ẩn mình giữa các ngọn núi Tây Bắc hùng vĩ. Sống lưng khủng long đã trở thành điểm đến không thể thiếu khi đến Mù Cang Chải, một biểu tượng về vẻ đẹp thiên nhiên và sự bền bỉ của con người nơi đây. Sau một thời gian mà đi ngồi đi ngắm cái cảnh sắc tuyệt đẹp này á cả nhà, thật sự cả nhà nên tới đây đi, cả nhà nên tới lưng khủng long, cả nhà nhìn ngắm cái khung cảnh này, cả nhà mà thấy nó tuyệt đẹp dữ lắm luôn. Nãy giờ mà dù là trời rất là nắng luôn nhưng mà đi vẫn ngồi đây để ngắm cái cảnh đẹp này, quá hùng vĩ cả nhà. Thật sự cả nhà có dịp thì cả nhà nên đến đây nha. Thì ở đây Ni sẽ chia sẻ một số thông tin sơ sơ cho cả nhà biết nữa. Tức là sống lưng khủng long á, nó nằm ở hai nơi ha, một là Mù Cang Chải này, hai là ở bên Tà Xùa á, bên đó cũng rất là đẹp nha. Và cảm giác như cái sống lưng khủng long ở bên Tà Xùa thì nó nhìn nó hoành tráng hơn nhiều á cả nhà. Còn cái này giống như là một cái mỏm đá nó trắng trứng giữa của cái vực này thôi cả nhà, nên là chúng ta nhìn cũng không ra được lắm con khủng long. Nhưng mà thật sự là đứng từ ở trên đỉnh cái lưng của con khủng long này á, coi như là con này là con khủng long bé đi. Cả nhà nhìn rất là đẹp ha. Hành trình tiếp theo của Niên trong ngày hôm nay sẽ là đi rừng trúc. Thì cả nhà follow theo Niên để đi khám phá cái đó nha. Nghe nói cái đó là một trong những khu rừng trúc rất là đẹp và cảm giác đi vào đó giống như mình lạc vào xứ sở của Nhật vậy cả nhà. Thì đi cùng với Niên nha. Cảm ơn các bạn đã xem kênh. Nếu thích các bạn hãy bấm đăng ký để ủng hộ Niên. Và đừng quên bấm vào cái chuông để đón xem các tập tiếp theo các bạn nhé.